Và có rất là nhiều anh chị em rất là mơ hồ, sau khi mất hết tiền rồi bắt đầu mới biết đến tôi. Thì inbox rồi Zalo gửi các thể loại mà thực sự là mơ hồ. Không biết đòn bẩy là cái gì, không biết về khối lượng vốn là ra làm sao, không biết quản trị như thế nào, thế mà cũng mang tiền nhà đi mang vào đầu tư. Ở trong cái hoạt động đầu tư thì bạn không thể giỏi được sau 1 năm. Tôi khẳng định với bạn một điều là bạn không thể giỏi được sau 1 năm. Bạn biết được rằng là một cái chu kỳ kinh tế nó thông thường nó phải diễn ra từ 9 đến mười mấy năm, 13 năm. Thì tôi lấy trung bình là 10 năm đi. Thì nó có một cái gọi là một cái chu kỳ của một nền kinh tế thì nó có bao gồm sẽ có một pha lên đỉnh của nền kinh tế và nó sẽ có một pha xuống đáy của nền kinh tế hay còn gọi là khủng hoảng. Sau đó nó lại khôi phục hồi, sau đó nó lại tăng tốc. Đấy thì mình cứ nói nôm na là một hình sin như này cho dễ hình dung. Đấy, nó có pha lên và có pha xuống như này thì kết thúc một cái chu kỳ đấy nó cùng có cả pha đỉnh và một pha đáy. Thì kết thúc một chu kỳ đấy nó cỡ khoảng từ hơn 9 năm cho đến 13 năm. Đấy, trong khoảng đấy. Thì chúng ta thấy được rằng là ở trong một cái khoảng 10 năm đấy, rất là ngắn ngủi, so với cuộc đời chúng ta 10 năm rất là ngắn ngủi. Thì trong 10 năm đấy thì nó chia ra thành 3 pha nhỏ. 3 pha nhỏ là 3 hoặc là 5 năm. Đấy, có thể là 2 pha hoặc là 3 pha. Thế vậy là nếu như là 3 pha đi thì tối thiểu nó cũng phải là 3 năm. Tối thiểu nó phải là 3 năm, còn nếu là 2 pha thì nó là 5 năm. Thế vậy là 5 năm đấy thì nó sẽ có rất là nhiều thứ xáo trộn diễn ra trong nền kinh tế. Có thể là có địa chính trị, là cái mâu thuẫn các nước về chiến tranh ấy. Có thể là có một cái thiên tai hoặc là có một cái dịch bệnh gì đấy nó diễn ra. Hoặc là có một cái gì đó nó diễn ra trong cái khoảng 5 năm, 10 năm đấy. Và làm nó tác động tất cả những cái thứ đó nó tác động vào trong thị trường tài chính. Và chúng ta phải đi qua được 3 năm, đi qua được 5 năm, đi qua được 10 năm thì chúng ta mới cảm nhận được hết một cái chu kỳ. Chúng ta mới cảm nhận được hết những cái gì nó tác động đến thị trường thì mọi người mới nhớ, mọi người mới tin rằng là ở trong thị trường này nó có những cái thứ nó biến động như vậy. Thế vậy có nhiều người khi lúc mà mới bắt đầu vào thị trường đầu tư, nếu như bạn mà không trải nghiệm qua những cái phiên mà nó giảm tận 50 điểm, 60 điểm thì bạn sẽ không thể tưởng tượng được, bạn cứ màu hồng đúng không nào, rất là màu hồng và cứ kỳ vọng rằng là cứ mua là nó sẽ lên. Mà nó 3 phiên liên tiếp như vậy thì gần như là tài khoản của bạn giảm đi một nửa nếu như vào không đúng chỗ. Thì tương tự như vậy ở trong thị trường quốc tế thì nó lại khác. Ở thị trường Việt Nam ít nhất nó là các cái cổ phiếu nó còn có biên độ giá, là biên trên và biên dưới nó có một cái khoảng, người ta gọi là giá trần và giá sàn. Có những cổ phiếu là lúc mở phiên nó giảm kịch sàn, xong bắt đầu lực mua bắt đáy nó lại mua từ cái chỗ kịch sàn nó lại tăng lên kịch trần. Thế vậy nếu như chúng ta tính toán được mua đúng ở cái chỗ thấp nhất là sàn thì ngay trong phiên nó đã lãi được từ chỗ sàn nó lên tận chỗ trần rồi, nó lãi một mớ rồi. Thế vậy là làm thế nào để chúng ta làm được cái điều đấy? Chúng ta phải có trong tay được những kỹ năng phân tích. Và đôi khi có trong tay chúng ta có kiến thức phân tích thôi, nhưng mà nó chưa có nhiều thời gian để chúng ta tích lũy thành kinh nghiệm thì chúng ta cũng sẽ bỏ qua những cái cơ hội kiểu như vậy. Thế còn ở quốc tế nhá, ở quốc tế thì nó không có biên độ trần và sàn. Ở quốc tế nó không có cái quy định là giá sàn này là bao nhiêu, giá trần này là bao nhiêu trong một phiên, mà nó có thể biến động, không có một cái ngưỡng nào hết. Nếu như anh chị em đã đọc thì có những mã cổ phiếu trong vòng 1 tuần nó giảm đến tận 90% giá trị. Và nó không nói đâu xa, ví dụ như ngay cổ phiếu VinFast đúng không ạ? Trong vòng một khoảng thời gian rất là ngắn sau khi nó đẩy lên giá lên rất là cao. Đấy, sau đó là một loạt các cây nến giảm đến gần như là giảm đến 90% giá trị. Và trong thực tiễn nó có nhiều mã cổ phiếu như thế. Cho nên là ở quốc tế thì nó không có bất kỳ một cái biên độ nào giới hạn cả. Chính vì vậy chúng ta phải học phân tích đầu tư. Học phân tích đầu tư thì giúp cho chúng ta có mấy điều sau. Khi học phân tích đầu tư thì chúng ta sẽ phải giải các bài toán. Giải bài toán từ thị trường, giải bài toán từ dữ liệu thị trường, giải bài toán từ dữ liệu quá khứ, giải bài toán từ dữ liệu trong đồ thị, giải bài toán từ dữ liệu thực tiễn ở ngoài đời nó đang tác động đến thị trường, để chúng ta đưa ra mấy thông số sau. Một, đó là chúng ta xuất phát từ con số là vốn của chúng ta là bao nhiêu này. Ví dụ như bây giờ tôi có vốn 1 tỷ, ví dụ bây giờ tôi có vốn 10 tỷ, ví dụ bây giờ tôi có vốn là 20 tỷ thì bao giờ bắt đầu bằng một con số vốn. Bước thứ hai là từ con số vốn đấy bắt đầu mình mới định nghĩa ra nếu rủi ro thì tôi chấp nhận rủi ro lớn nhất bằng bao nhiêu. Thì từ cái vốn bắt đầu đi từ một con số vốn và bắt đầu mình định nghĩa là cái khẩu vị rủi ro của mình là bằng bao nhiêu. Nếu như ở trong thị trường trading, nếu như chúng ta mà giao dịch hàng ngày thì chúng ta định nghĩa có thể là mỗi một cái kế hoạch đầu tư ngắn hạn, mỗi một deal đấy, giả sử như tôi chỉ chấp nhận tối đa không quá rủi ro 3% vốn.
Đấy, nên mình phải định nghĩa tất cả những việc đấy. Và có rất là nhiều anh chị em rất là mơ hồ, sau khi mất hết tiền rồi bắt đầu mới biết đến tôi. Thì inbox rồi Zalo gửi các thể loại mà thực sự là mơ hồ. Không biết đòn bẩy là cái gì, không biết về khối lượng vốn là ra làm sao, không biết quản trị như thế nào, thế mà cũng mang tiền nhà đi mang vào đầu tư. Thì theo anh em là có sống được không? Chắc chắn là mất tiền rồi. Đấy, sau khi mất tiền rồi bắt đầu mới thấy mình sao tự nhiên lúc đấy mình ngu thế. Mục tiêu của chúng ta là chúng ta mong muốn kiếm được tiền, đúng không? Và cái mong muốn xa hơn là chúng ta mong muốn tăng được cái tài sản của chúng ta lên, đúng không? Đấy là cái mục tiêu cuối cùng của hoạt động đầu tư. Để làm thế nào để hàng năm cái tài sản mình gọi là nó sinh lời, nó tạo ra được dòng tiền và giá trị cái tài sản nó lại tiếp tục nó tăng lên. Thì trong hoạt động đầu tư tài chính nó cũng thế. Thì có thể anh chị em mong muốn là mua được một mã cổ phiếu, đúng không nào? Mong muốn nó là gì? Nó sẽ tăng trưởng giá theo thời gian. Năm nay là mua 10 đồng, sang năm nó là 12 đồng, sang năm nữa nó là 13 đồng. Và hàng năm nó lại cho mình một ít cái dòng tiền, đó là cổ tức. Thì quá tuyệt vời luôn, đúng không nào? Đấy, có những mã cổ phiếu trong 3 năm nó tăng tận hơn 6 lần. Và hàng năm thì lại có cổ tức là tận 30%. Anh em thấy có phê không? Đấy, thì không học làm sao mà mình săn được những cái hàng ngon như vậy. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay, bấm ngay, bấm ngay, bấm ngay.